Nhân vật đầu tiên mình hơi lớn nha các bạn, đó chính là đồ đựng và đồ khuấy, cái này đương nhiên rồi. Tiếp theo nhân vật tiếp theo đó chính là tiếp theo còn mình hiếu đó chính là keo trong. Thì cái này các bạn cũng biết rồi nhé. Tiếp theo là activator, thì cái này các bạn cũng biết rồi. Bây giờ chúng ta cùng làm thôi, let's go. Chúng ta sẽ cho một chai keo trong vào. Nếu các bạn thích màu hãy cho màu này nhé. Tiếp theo mình sẽ đong bao nhiêu dây keo, lộn, bao nhiêu dây nước nhé các bạn. Bây giờ mình sẽ khuấy đều lên. Đợt này thì mình làm slime tuyết khá là trong nhé các bạn. Bao nhiêu đó nước nhé. Bây giờ mình sẽ bỏ vô và khuấy đều nhé. Và đây chính là tiết của mình sau khi mình đã pha. Bây giờ chúng ta cho hẳn vào slime nhé. Đây mình đã bỏ vào rồi nhé. Bây giờ chúng ta cho vậy làm năm vào nhé. Mình sẽ cho từ từ vô. Wow, nó đã đặc rồi. Thì bây giờ mình sẽ ngừng video để làm thành một cục slime nha. Đây bây giờ mình đang múc cái cục slime ra khỏi chiếc hũ nè các bạn. Hơi dính tay thôi nhé. Thì mình cứ cho dịch vào nhé. Thì bây giờ các bạn cùng xem thành phẩm của mình nào. Và đây chính là thành phẩm của mình sau khi mà mình ngồi nhào 15-20 phút. Thì nó cũng đã đầy bầu của mình. Tí không rồi các bạn ơi. Thì mình mong các bạn sẽ sử dụng công thức này nhé. Tại vì slime này siêu đã luôn. Ít tiết chứ không phải là mình cố ý làm. Không phải là mình hết tiết đâu, tiết mình còn nhé các bạn. Và bây giờ video của mình đến đây cũng đã kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video này hãy tặng kèm cho mình một like và subscribe nhé. Còn nếu các bạn nào không thích video thì hãy để bình luận nhé. Và bạn nào đăng ký rồi mà quên bấm nút chuông thì bây giờ hãy bấm nút chuông ngay bây giờ nhé. Và bye bye các bạn, hẹn gặp các bạn ở cái video